chào mọi người. Chào mọi người, tụi mình đang ở biển đây vào lúc 6 giờ sáng. Thì tụi mình hôm nay cái dự định của tụi mình là đi cái chợ cá, người ta gọi là Dory Fishing. Cái chợ cá này thì nó có từ rất là lâu đời, mình đọc trên mạng thì nó có từ năm 1891, cũng tầm là hơn gần 100 năm rồi. Thì cái chợ cá này nổi tiếng tại vì nó bán rất đồ tươi và người ta ra khơi vào lúc tầm 3 giờ sáng và người ta quay vào bờ 5 giờ sáng và bán tất cả các đồ mà người ta đánh bắt được từ lúc sáng cho mọi người mua. Nên tí nữa mình sẽ quay cho mọi người coi những cá tươi và những cái tôm tươi nó còn bún nhảy luôn. Hy vọng hôm nay sẽ thu hoạch được nhiều đồ ngon. Dạ, hy vọng mọi người hôm nay thì mình sẽ mua được hải sản. Nhưng mà bây giờ chưa thấy gì hết. Hey, chắc mọi người coi đến đây thì mọi người sẽ nói ủa cá đâu. Thì thiệt ra hai đứa mình đã chờ từ 3 giờ sáng đến bây giờ thì vẫn không thấy cái chỗ đó nó mở cửa. Chắc có lẽ là hôm nay không có check lịch, đúng không anh? Đúng rồi. Tại vì em nghĩ là người ta có lịch đó. Mình thì mình cứ nghĩ là nó sẽ mở cửa everyday mỗi ngày luôn, từ 3 giờ đến 5 giờ sáng. Và như vậy nên hai đứa mình cứ cái ngày hôm nay được nghỉ nên hai đứa mình cứ đi. Thì hôm nay đi nhưng mà không thấy gì hết, không thấy cá, nhưng mà bù lại là tụi mình được ngắm bình minh. Đây là lần đầu tiên hai mình đi biển lúc sáng sớm này. Và nhìn mặt trời rất là cận cảnh. Đang ngồi đối diện mặt trời luôn nên cảm thấy cũng ok. Nên bù đắp được phần nào cho cái nên hai đứa mình quyết định là sau này tụi mình sẽ check lại kỹ càng hơn và tụi mình sẽ quay cho mọi người thấy. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi về. Tụi mình đã ngao du hết toàn bộ ở đây rồi. Dạ, thì giờ tụi mình xin chào tạm biệt. Xin chào tạm biệt mọi người.